Dạ vâng, kính thưa quý vị, thì để trở lại chắc chắn là ba vị đây cũng có nhiều cái sự đóng góp thêm nữa. Thì trước hết tôi xin được mời Chủ tịch cộng đồng hạt Tarrant County có thêm vài lời nào với đồng hương. Cảm ơn anh Diệt và thưa với quý khán giả cùng quý đồng hương. Thì như quý vị đã biết là Tết là cái mốc thời gian quan trọng của người Việt tha hương chúng ta ở hải ngoại, và cộng đồng đã cố gắng làm những cái chương trình để cho quý vị có cơ hội tưởng nhớ tới Tết. Đặc biệt năm nay là 50 năm Mậu Thân, thì vào cái mốc thời gian hết sức là quan trọng của đời người, và để cho chúng ta nhớ lại những cái gian ác của Việt Cộng, người ta đã lợi dụng cái Tết Đúng vậy. thiêng liêng của quê hương mà đánh phá miền Nam. Bên cạnh đó thì cũng là cái cơ hội để thế hệ trẻ có thể biết thêm và tìm hiểu thêm, bởi vì thế hệ của cá nhân chúng tôi lớn lên sau ngày 75 thì Việt Cộng người ta đã thay đổi rất là nhiều, người ta đã nói sai đi và giấu giếm rất là nhiều. Thì theo tôi nghĩ cái đây cũng là cái cơ hội để cho lớp trẻ biết được. Tôi sẽ nhìn lại những cái gì đã qua một cách đau đớn cho người miền Nam của chúng ta. Dạ thưa anh. Dạ vâng. Và tiếp theo xin mời anh Nguyễn Minh Huy. Dạ thưa anh, thì bây giờ tôi trở lại tôi nói chuyện với tính cách là cái ban tổ chức, Ok. thành viên cộng đồng ca qua rồi ha. Dạ. Thì khi mà bàn bạc về cái việc tổ chức Mậu Thân ngay ngày Tết thì cũng có nhiều ý kiến khác nhau. Anh em có người đề nghị thôi mình cái Tết đó mình giờ đi xa xa chút để cho bà con vui, chứ mình tổ chức cái này đó nó buồn quá. Nhưng mà theo cái ý của anh Điền phải nói là anh nhất định anh nói là phải làm đúng ngày Tết. Cái quan niệm là gì? Mình tổ chức Tết vui đó thì mình vui năm nào mình cũng vui rồi, nhưng mà cái 50 năm nó có một lần thôi, chứ nó không có lần thứ hai. Tại vì mình 51 năm mình không có làm vậy. Thành ra 50 năm là một cái dấu mốc rất là quan trọng trong một đời người và trong một biến cố lịch sử. Thành ra phải tổ chức đúng vào 50 năm đúng như ngày Tết. Thì đó là cái mà chúng tôi phải bảo vệ cái ý kiến đó cho bằng được là đúng vào ngày Tết. Thì cũng đi thêm chi tiết một chút về cái chương trình vào cái ngày Mậu Thân đi ha. Thì trong cái vai trò được giao là để tổ chức cái này đó, thì cái đặc biệt lần này đó anh cũng là trưởng ban tổ chức của mình tổ chức đó. Mình có cái lễ cầu nguyện của đại diện của 5 tôn giáo, và chúng tôi đã đặt thơ mời tới đại diện của 5 tôn giáo xong rồi. Và có lễ tế lễ đầu năm đầu xuân, có văn tế cho những nạn nhân đã qua đời. Và đặc biệt là chương trình văn nghệ năm nay là không phải là văn nghệ vui xuân, mà là văn nghệ tưởng niệm những nạn nhân đã bỏ mạng vì sự tàn ác của cộng sản. Thành ra chúng ta thấy đó, nó có cái đặc biệt hơn những năm trước. Năm trước thì mình ăn Tết mình múa lân đốt pháo, nhưng mà năm nay cộng đồng ăn Tết trong cái sự tưởng niệm những người đã bỏ mình vì cái sự tàn ác của Việt Cộng. 50 năm Mậu Thân đó, thì cái đó là cái mà 50 năm nó có một lần. Thành ra dịp này kính mời tất cả quý đồng hương, cộng đồng, hội đoàn, đoàn thể tới tham dự chung với cộng đồng. Một điều nữa là gì? Muốn nhắc là cộng đồng là cái ngôi nhà chung. Cộng đồng mở cửa để chào đón tất cả các hội đoàn, các đảng phái, các tôn giáo tới cộng đồng, miễn chúng ta có cùng một mục tiêu là quê hương và dân tộc, thì tất cả mọi vị đến, không có phân biệt ai hết. Đó là xin gửi lời mời tất cả quý vị như vậy. Dạ vâng, thì đối với lại tôi cũng là một người lính trong cái thời gian đó. Thực sự là năm 1968 đó thì tôi mới bước cửa vào ngưỡng cửa quân trường. Thì thứ nhất là mình cũng đi thăm cái trường Võ Bị, là lúc đó cái trận chiến của nghĩa là coi như là Mậu Thân vừa mới lại coi như là hoàn hồn nữa. Thì là coi như đến thăm cái trường Võ Bị thì các sinh viên lúc đó là khóa 24, họ là những người mà coi như đàn em, rồi trên các cái sàn đều có đặt những cái súng Garand cả, nhưng mà mỗi một anh sinh viên đó đều phải mang 1-2 băng đạn đó, để lỡ mà có cái chuyện gì xảy ra nó là ra là chỉ lắp đạn vào khẩu súng là sẵn sàng để mà coi như là chống trả với cái Việt Cộng ở xung quanh. Nhưng mà thời gian đó đi thăm thì tôi lại không có đi Đà Lạt, mà tôi lại không hiểu sao lại có ý định đi Hải quân. Lý do đó mà tôi lại phải đi ra Nha Trang để mà theo hộ thụ huấn cái khóa học khóa Nha Trang. Và vâng, bây giờ thì trở lại còn anh Jason Lý là chủ tịch cộng đồng Đà Lạt. Dạ thì cũng thưa quý vị rằng trong các anh em trong hội đồng quản trị cũng có nói về cái vấn đề mà Tết Mậu Thân và làm cái tưởng niệm luôn. Thì theo cá nhân tôi nghĩ cái điều đó cũng là cái điều và nên làm và cần làm.
nhưng mà Định sau khi mà hỏi qua các anh em trong hội đồng quản trị thì nghĩ rằng là cái ngày Tết là cái ngày vui, cái tục lệ của mình nói là ngày Tết ngày vui, thì mình cố gắng làm sao mình làm cái chương trình Tết cho nó vui nhộn, rồi xong rồi những cái lễ lộc này đó thì mình có một cái ngày dedicate ngày, thì cái đó là cái mà quyết định chung. Jason không có thể nào nói ai đúng ai sai, nhưng mà vẫn ủng hộ. Ngay cả cộng đồng Dallas cũng sẽ ủng hộ cộng đồng Terran làm những cái việc như vậy. Thật ra đó, Cảm chị ơn Sanh cái nói đó đó là- là tôi nói nhắc cái là tôi có nghe các vị cố vấn của cộng đồng Dallas nói rằng thôi bây giờ ở trên Terran họ làm ngay ngày Tết rồi, thì bên Dallas đem lực lượng lên đây để mà tham gia cho đông, chứ mà làm chia ra nữa đó thì nó lại manh mún ra. Đó là các vị ở trên cố vấn trên đó có nói với tôi điều đó. Vâng, thì thực sự ra phải nói rằng với lại quý vị đây đấy là quý vị nhìn thấy đó là những thành phần trẻ đã sẵn sàng ra để mà tiếp đón, để mà tiếp cho những thành phần như chính cả cá nhân tôi này, có một hai nữa thì cũng phải lùi vào bóng tối. Và chúng ta nhìn thấy hai cộng đồng hiện tại bây giờ làm việc rất là đắc lực cho hai cộng đồng. Tuy nhiên cũng có nhiều cái mà chưa có tháo suốt được, nhưng mà chắc chắn trong cái tương lai tôi bảo đảm quý vị là những cái người này sẽ là những người mà coi như là đưa cái cộng đồng lên một cái mà chúng ta không thể tưởng tượng được. Thì đó là cái điểm mà chúng tôi cũng xin được phải cảm ơn các em là cái người trẻ là đã coi như là có sự dấn thân. Vâng, thì em có đóng góp thêm gì nữa không? Dạ, cũng thưa quý vị, đã gần hết năm rồi và năm mới cũng đến, thì Jason cũng xin đại diện cho hội đồng quản trị của cộng đồng người Việt quốc gia Dallas, cũng giống như đại diện cho hội đồng giám sát và hội đồng cố vấn của người Việt quốc gia Dallas, xin kính chúc quý đồng hương. Đầu tiên là xin kính chúc cho Vietface TV 55.5 được một năm mới nhiều thành công, và xin kính chúc cho quý vị khán giả cũng giống như là quý đồng hương một năm mới an khang, hạnh phúc và bình an về sức khỏe, và thăng hoa về tiền bạc, cũng như vạn sự như ý và phát tài phát lộc. Và hy vọng rằng năm nay là một cái năm mới, và cũng cái sự mà đổi mới trong cộng đồng, cũng giống như hy vọng rằng là cái sự đó nó làm ảnh hưởng tới các hội đoàn đoàn thể. Ở đây trên sự không có nói gì khác, chỉ nói về sự đoàn kết với nhau thôi. Đúng, cái cần cái sự đoàn kết. Hy vọng rằng là cái sự đoàn kết là để cho chúng ta các hội đoàn thể cũng giống như cả hai cộng đồng mình làm việc chung với nhau, tại vì chúng ta cùng có một cái mục đích chung, thì làm sao nếu mà ta trong cái sự đoàn kết thì mình làm cái mục đích của mình nó lớn mạnh hơn, thay vì mình lẻ tẻ thì mình làm nó yếu hơn. Thì hy vọng rằng là cái năm nay là một cái năm đoàn kết của giữa cộng đồng, cũng giống như là hội đoàn thể tại địa phương. Vâng, anh Cá nhân Điền xin cảm ơn Vietface TV 55.3 đã cho cộng đồng cái cơ hội để đến với đồng hương, và năm mới cũng sắp đến, thì thay mặt hội đồng quản trị cộng đồng người Việt quốc gia hạt Terran, Điền xin kính chúc cho trước tiên là Vietface TV 55.3 cùng toàn thể quý đồng hương một năm mới nhiều an khang và thịnh vượng, và luôn luôn cầu mong cho quê mẹ sớm có tự do. Xin cảm ơn. xin được mời anh. Dạ thì xin đại diện cho phong trào Hưng Ca ở tại địa phương cũng cảm kích cái tấm lòng thương mến của quý đồng hương, đồng bào ở tại Dallas Fort Worth đã yểm trợ cho thương mến phong trào Hưng Ca trong phải nói là mấy chục năm chứ không phải là mới đây. Và thời gian qua đó thì phong trào thì nó có lúc lên lúc xuống, nhưng mà những anh chị lớn, những người mà đã sáng lập ra, những người có tên có tuổi, từ tuổi già sức yếu, có người qua đời, cũng có người vì sức khỏe rồi không có sinh hoạt được nữa, nhưng mà phong trào vẫn còn đó, và những người tiếp nối thì vẫn đi theo cái con đường mà các anh chị lớn đã dập vạch ra. Thì cái tôn chỉ của phong trào luôn luôn lúc nào là dùng văn nghệ của truyền thông để làm cái phương tiện đấu tranh cho quê nhà. Thì phong trào Hưng Ca lúc nào cũng ủng hộ cho hai cộng đồng như đã từng làm trong thời gian vừa qua. Như anh Việt biết, trong những năm qua thì phong trào cũng đã về địa phương này rất là nhiều lần. Đúng rồi. Dạ, rất nhiều lần. Thì sẽ tiếp tục cái con đường đó, và lần này về đây là dịp Mậu Thân, thì cũng anh chị em cũng có quyết định là sẽ về đây vào dịp 30 tháng 4 một lần nữa. Thì cũng nhân dịp đầu năm Mậu Tuất, kính chúc tất cả quý đồng hương, đồng bào tại Dallas Fort Worth một năm mới được nhiều sức khỏe, an khang thịnh vượng. Xin cảm. Dạ vâng, cảm ơn ba vị rất là nhiều. Thì đối với lại Liên hội thì tôi cũng xin có một vài lời, đó là khi mà chúng ta tạm biệt cái năm 2017 này để chuẩn bị mà mừng đón Tết Xuân âm lịch 2018, thì xin thay mặt cho Liên hội Cựu chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa tại Dallas Fort Worth và các vùng phụ cận, xin chân thành gửi đến tất cả các vị niên trưởng
rồi quý các cộng đồng, hội đoàn, đoàn thể, quý chiến hữu và đồng hương, và được một năm mới thật là an khang, thịnh đạt và vạn sự như ý. Và chúng tôi cũng không quên cảm ơn Việt Free TV 55.3 đã giúp cho chúng tôi có cơ hội đến đây để trình bày đến đồng hương, và cũng kính mong tất cả quý vị đồng hương ấy theo dõi những cái sinh hoạt của các cộng đồng và cũng như của chúng tôi để mà cùng tham dự cho đông đủ. Xin kính chào.